Xin chào tất cả các bạn, mình là Hiếu Bảo. Hôm nay mình 4 tuổi, mình sắp lên lớp rồi. Hôm nay mình chỉ các bạn làm xì lam có tên là xì lam pha lê. Các bạn hãy làm với mình nhé. Gồm có tên là hồ, nước, bình màu và dung dịch chứa mình nhé thưa ra. Với là đến sản phẩm và cái dầu bảy kết hợp để gạch trai. Hãy làm cho mình nhé. Đây bật nước. Qua đây là sản phẩm của mình nè, các bạn thấy có đẹp không? Nếu yêu thích thì làm cho mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.